Mỗi năm bạn sẽ có chỉ khoảng 31,55 triệu giây để sống. Nếu bạn là anti-fan của Toyota thì xem video này bạn sẽ lãng phí khoảng 1.200 giây. Tôi khuyên bạn làm việc gì đó khác hữu ích hơn. Killing Street là một thuật ngữ underground nói về việc chạy xe hứng khởi với những pha lấy lái sắc bén và làm chủ đường phố. Toyota Ray là một chiếc xe làm được như vậy. Lanh lẹ, gọn gàng và vui vẻ. Nghe thì mô tả giống như một chiếc Mini Cooper nhưng không, đây chính là chiếc Toyota Ray, mẫu xe gầm cao hạng A vừa mới xuất hiện ở thị trường Việt Nam. Và nếu để nói về mức độ tươi mới của thương hiệu Toyota ở Việt Nam trong khoảng 10 năm trở lại đây thì hai cái tên tiêu biểu mà tôi lựa chọn sẽ là Toyota Ray và Toyota Cross. Thật khó mà không nói về mức độ tươi mới của chiếc Toyota Ray, từ phần thiết kế ngoại hình cho tới nội thất và cả cách mà chúng ta vận hành nó hàng ngày nữa. Động cơ 1.0 turbo mang tới một cái cảm xúc mà không khác với dự đoán của tôi ngay từ khi đọc được thông số trên giấy của nó. Đó là nhà sản xuất này họ đã tinh chỉnh, đã điều chế rất khéo để chúng ta có những cái giải xuất phát ban đầu rất là thoáng đãng. Các bạn sẽ thường xuyên vận hành ở trong những con phố đông đúc của Hà Nội ở vận tốc khoảng 10 km/h, tăng tốc, giảm tốc, chạy lên đến 20 rồi lại phanh lại. Và đó là cái giải tốc mà chiếc Ray này thể hiện được một cái mức độ rất là sống động. Chúng ta có một chiếc xe nó giải quyết những cái tình huống đô thị hàng ngày quá nhanh. Và ngay cả khi các bạn có đường để kéo lên vận tốc khoảng 450 ở trong đô thị thì chiếc Toyota Ray vẫn xử lý vô cùng là khéo léo. Chúng ta sẽ hoàn toàn không cảm nhận được một mức độ trễ nải nào cả. Một con số rất đáng kể tới ở đây là chúng ta có tới 140 Nm mô men xoắn và các bạn sẽ thấy cái con số này nó hiển thị rất rõ rệt ở trong những cái pha di chuyển đô thị. Tất nhiên là với một chiếc xe máy nhỏ rồi thuộc phân khúc giá rẻ thì các bạn cũng đừng đòi hỏi những cái giá trị quá cao như một động cơ hoàn toàn tĩnh lặng, êm mượt. Ở đây khi mà các bạn kéo lên tua cao chúng ta sẽ thấy mức độ rung nhẹ nhẹ được hiển thị ở trong mặt sàn xe, rồi cái tiếng rung gầm gừ. Và thực tế là những ai ấy mà chạy theo kiểu hơi vội vã, thốc ga rồi phanh gấp thì các bạn sẽ phải đối mặt với tiếng ồn và độ rung khá nhiều. Tuy vậy thì nói về mức hiệu năng tổng thể, sự nhanh nhẹn, mức độ thoáng đãng, nó hoàn toàn giúp cho chúng ta quên đi những cái nhược điểm nhỏ nhỏ của khối động cơ này. Với khối động cơ có dung tích 1.0 tăng áp thì tôi tin rằng rất nhiều người sẽ đọc thoáng qua và vội vàng kết luận và đặt ra những câu hỏi kiểu như là liệu xe này có yếu không. Tôi mạnh dạn khẳng định rằng các bạn có thể cầm lái chiếc Race ở trong đô thị chạy đến 60-70 và những pha vẩy chân nó vẫn tạo ra những cái sự thay đổi về mặt quán tính rất rõ rệt. Đây là một khối động cơ mà với tôi là rất phù hợp với đô thị, và đặc biệt rằng các bạn có cấu hình 3 xi lanh nhấn mạnh rất nhiều vào mức độ tiết kiệm nhiên liệu. Chúng tôi đã có những cái thử nghiệm thực tế và mời anh em xem con số để dễ dàng có những cái so sánh cho bản thân mình. Nhắc tới sự gọn gàng, lanh lẹ và vui vẻ của Toyota Ray ở trong những con phố nhỏ nhỏ của Hà Nội thì chắc chắn là chúng ta phải nhắc tới cái cấu hình kích thước hết sức là hợp lý của nó. Chúng ta có một chiếc crossover hạng A nhưng trục cơ sở của nó thậm chí còn lớn hơn một chiếc crossover hạng B. Tuy vậy thì tất cả những cái chiều kích thước còn lại đều rất là vừa phải, và đặc biệt là các bạn có một khoảng sáng gầm xe lớn để đối phó với tình trạng ngập lụt khá phổ biến ở Việt Nam. Toyota Ray là một chiếc xe có phần kích thước phải nói là rất lừa mắt, tức là các bạn sẽ cảm thấy ở bên ngoài nó có vẻ nhỏ nhỏ xinh xinh và vội đưa ra những cái kết luận về không gian nội thất, và như thế thì các bạn sẽ phạm phải một sai lầm rất lớn. Về phần cách âm, với một chiếc xe ở thị trường Việt Nam, nếu các bạn muốn tìm tới một cái cảm giác cách âm gọi là khá thì loanh quanh các bạn phải chuẩn bị khoảng gần 1 tỷ đồng. Còn với chiếc Race, một chiếc xe hạng A thì việc chạy khoảng 450 và các bạn nghe thấy tiếng lốp rõ rồi, nó cũng là một điều mà chúng ta sẽ phải chấp nhận rồi. Race là một chiếc xe đẹp ở Việt Nam mà có ngoại hình đẹp và mang logo Toyota. Mẫu xe này đã chiến thắng tới quá 50% rồi. Và có lẽ sẽ là quá dài dòng và thừa thãi khi tôi dùng lời lẽ của mình để nói về vẻ đẹp của chiếc Toyota Ray. Các bạn sẽ thấy những cái đường nét thiết kế vuông cứng thể hiện một mức độ ngang tàn rất giống với người đàn anh Toyota RAV4, đủ để nói lên mức độ đẹp mắt và hấp dẫn của mẫu xe nhập khẩu này. Bên cạnh đó, chúng ta cũng không thể nào mà bỏ qua được cái thiết kế rất là quen thuộc ở đây. Chúng ta có một cái đường mui gấp mà đã được áp dụng thành công trên rất nhiều mẫu xe. Và cuối cùng thì nếu các bạn đến với phiên bản Dual Color, các bạn sẽ có những cái phần ngoại thất với hai màu được mix vào nhau rất thời trang ở trên một chiếc xe Toyota. Tuy nhiên, vẻ đẹp ở bên ngoài thì chưa phải là phần chính. Toyota Ray rất hấp dẫn ở phía bên trong xe.
Toyota Race là một chiếc xe mang lại cảm xúc thú vị. Nó không chỉ có một phần ngoại hình đẹp mắt hấp dẫn đâu, mà vào trong nội thất các bạn cũng sẽ nhận ra sự thú vị đó. Đầu tiên, hãy nói về chất liệu nội thất. Với một chiếc xe hạng A, không thể kỳ vọng gì hơn là rất nhiều nhựa. Nhưng ở đây nó không đơn thuần chỉ là nhựa. Các bạn sẽ thấy Toyota họ xử lý những cái bề mặt, ví dụ như màu bạc ở đây, họa tiết hình quả trám ở đây. Phía trên này chúng ta có những cái họa tiết hình kim châm và cái kiểu phong cách nhựa thông thường chúng ta thường thấy trên các mẫu xe phổ thông. 4 cái kiểu họa tiết này nó mix vào nhau, nó tạo ra một cái cảm xúc không hề tẻ nhạt, mặc dù chất liệu thì không phải là đắt tiền. Phần ghế ngồi cũng vậy, các bạn sẽ có sự pha trộn giữa nỉ và da, nhưng nó cũng được tạo ra với một cái phong cách thú vị, mang lại một cái cảm xúc thị giác tốt. Và đặc biệt là tôi rất đánh giá cao bộ ghế của chiếc Race với hai cái phần đệm đỡ hông ở đây, rất là vừa với thể hình của người Việt Nam nói chung. Và tất nhiên là chúng ta sẽ không thể nào bỏ qua được một chi tiết rất đáng giá, đó là thiết kế vô lăng mới. Nó vừa đẹp mắt, nó mang lại một cái cảm xúc hiện đại và có những cái nút bấm cực kỳ tốt. Các bạn sử dụng tay để ấn lên những cái nút này là các bạn sẽ cảm nhận ngay được chất lượng cao của những bộ nút bấm ở đây. Và đặc biệt là phía sau chúng ta còn có cả lệnh chuyển số nữa. Và sự thú vị thì chưa dừng lại ở đó, các bạn hãy nhìn vào phần đồng hồ tốc độ hiển thị ngay phía sau vô lăng. Bên cạnh đó thì mẫu xe này cũng có một vài những cái chi tiết nho nhỏ thú vị khác mà tôi muốn kể với các bạn. Đó là phần đèn chiếu sáng dành cho khay để điện thoại ở đây. Và một cái tính năng nghe chừng có vẻ rất thừa thãi đã xuất hiện trên xe Hàn Quốc từ khá lâu, nhưng bây giờ thì cũng đã có ở Toyota Race. Đó là vào số lùi thì gạt mưa phía sau tự động chạy. Như tôi vừa nói, ở phía bên ngoài xe, đó là một chiếc xe đẹp mang logo Toyota thì nó đã thắng tới 50%. Và nếu nó rộng nữa thì có lẽ phải nói rằng nó chiến thắng tới 99% rồi. Và Toyota Race là một chiếc xe như vậy. Bây giờ các bạn sẽ tìm thấy những chiếc Toyota như chiếc Race, nó không chỉ có một cảm xúc thú vị mà mức độ thực dụng của nó còn cực kỳ cao. Các bạn có thể thấy ngay thôi với vị trí ngồi của tôi, thiết kế nội thất, phong cách vẫn tương đối là đặc. Nhưng về phần không gian, các bạn sẽ cảm thấy nó có một mức độ thoáng đãng rất tốt, đặc biệt là không gian ở hàng 2. Với chiếc Toyota Race, tôi gọi đây là một chiếc xe bẻ cong phân khúc vì nó thậm chí còn rộng hơn nhiều những chiếc crossover hạng B khác. Còn ở đằng trước, mặc dù các bạn chỉ có một chiếc xe hạng A gầm cao thôi, nhưng thiết kế mui phẳng mang tới một cái cảm giác nắm bắt không gian cực kỳ dễ dàng. Và điểm đáng tiếc của Toyota Race nằm ở phần cột A, gương, loa và cột A cộng lại tạo thành một cái khoảng tre rất lớn, khiến cho chúng ta khá là loay hoay ở trong đô thị với khu vực này. Hai điểm nho nhỏ khác mà tôi cảm giác không được ưng lắm với chiếc Race đó là vô lăng chỉ chỉnh hai hướng và các bạn không có nút khóa cửa trung tâm. Tuy vậy, phong cách của Race cũng lại giống với Toyota Vios, chỉnh hai hướng nhưng nó không quá tù. Và nhắc tới độ thực dụng thì chắc chắn là chúng ta sẽ không thể nào bỏ qua một chi tiết cũng rất thú vị xuất hiện trên chiếc Toyota Race, đó là ô cửa cả trước lẫn sau đều có thể mở cực kỳ rộng. Ngoài ra, chiếc xe này cũng là một mẫu xe tiêu biểu cho trường phái Kika của Nhật Bản với rất nhiều những khay để đồ được sắp xếp khéo léo ở trong xe. Ở hàng ghế thứ nhất, bên cánh cửa các bạn đã có 3 cái khay để cốc khác nhau rồi. Phía dưới cửa gió điều hòa thêm một khay nữa. Phía dưới yên ngựa các bạn có 2 khay để ví. Phía dưới cần phanh tay các bạn lại có thêm một khe để điện thoại. Và cuối cùng là phía dưới ghế phụ các bạn có một khay để đồ nữa, có thể chứa được những vật dụng khoảng 2 kg. Đẹp mắt, mang logo Toyota và không gian rộng. Chiếc xe này có lẽ đã thắng tới 90% cuộc chơi rồi. Nhưng không, với người Việt Nam thì một chiếc xe 527 triệu, ngoài chuyện nó luồn lách, lanh lẹ ở trong đô thị thì nó còn phải chở được 5 người lớn ở trên cao tốc một cách dễ dàng nữa cơ. Với một chiếc xe thuần đô thị như Toyota Race thì tất nhiên các bạn sẽ không thể nào kỳ vọng rằng nó có thể càn lướt như một chiếc phi thuyền ở trên mặt đường cao tốc được. Tất nhiên lúc này chúng ta phải chấp nhận một thực tại, đó là khi vòng tua lên cao hẳn, chúng ta thường xuyên sử dụng những cái giải tua 3-4 nghìn thì độ rung, tiếng ồn nó đã rõ ràng hơn, chúng ta cảm nhận được. Nhưng điều may mắn và điểm cộng rất lớn của chiếc Race đó là các bạn không có tiếng ủ. Tiếng ồn là một thứ nhược điểm mà gần như tôi không cho phép bất cứ ưu điểm nào xóa nhà nó đi được. Tiếng ồn là một thứ rất đáng sợ và Race thì không bị điểm đó. Và khi chúng ta đã làm quen được với tiếng động cơ rõ hơn thì với chiếc Toyota Race đi một người các bạn chạy khoảng 8-90 km/h, có những cái cú vẩy chân thì mức độ lực, cái khả năng tăng tốc của nó còn nhìn thấy rất rõ ràng. Đây là một cơ sở để chúng ta tin vào việc chiếc Race có thể chở được khoảng 5 người lớn đi cao tốc mà không bị quá ì ạch như những gì chúng ta tưởng tượng về khối động cơ dung tích chỉ là 1.0. Thực tế, trải nghiệm của tôi với chiếc Race là khá vui vẻ. Nó mang lại một cái mức độ thoát tốt hơn hẳn so với những trải nghiệm của những chiếc hạng A gầm thấp.
Toyota Ray là một chiếc xe dành cho giới trẻ. Các bạn sẽ thấy ngay trong bộ màu ra mắt của sản phẩm, toàn những màu rất nổi thôi. Và đây thì chúng ta cũng có một nút dành cho giới trẻ nữa, đó là nút Power. Với Power Mode, lúc này các bạn sẽ có một cái mức sẵn sàng của turbo tốt hơn rất nhiều. Đạp là lên ngay. Và vòng tua nó rất nhạy với cái phản ứng khi mà chúng ta tiếp chân vào đây. Với phần Power Mode này các bạn sẽ có những cái pha vượt xe thoáng đãng hơn, có cái phản ứng chân ga sống động hơn. Và tất nhiên điều mà chúng ta phải đánh đổi đó là mức tiêu hao nhiên liệu sẽ cao lên một chút xíu. Các bạn có thể tua lại video khoảng một vài phút trước, tôi có nói về việc chiếc Toyota Ray có những cái giá trị mà nó phi cốt lõi rất tốt. Đồng thời thì nó vẫn có những cái giá trị cốt lõi tốt. Bằng chứng là các bạn sẽ có một hệ thống treo mà cái mức độ níu giữ thân xe với mặt đường hay khả năng xử lý những cái pha chuyển làn của nó đều sắc bén hơn so với những chiếc xe hạng A gầm thấp. Tất nhiên là không nhiều, nhưng các bạn sẽ cảm nhận được. Với một cái cấu hình treo tương đối là dày dặn của chiếc Ray thì các bạn đi ở trên cao tốc với vận tốc rất cao cũng sẽ ít bị trạng thái bồng bềnh theo kiểu cưỡi sóng phổ thông của những chiếc xe giá rẻ và có kiểu treo đơn giản. Nếu mà nói riêng về bản thân cá nhân tôi thì có lẽ tôi sẽ kỳ vọng là chiếc xe này sẽ nghiêng về cái kiểu treo mà nó cứng hơn một chút xíu nữa. Cứng hơn một chút xíu thì các bạn ngồi ở hàng ghế thứ hai sẽ không thoải mái đâu. Nhưng bù lại thì người lái có nhiều cái cảm xúc kiểm soát hơn. Các bạn cầm lái những chiếc như Ray sẽ vui vẻ hơn. Để hiểu một cách rất nôm na thì ở đây chúng ta có chiếc Toyota Ray, một chiếc xe được coi là hạng A với kiểu treo mà nó rất là A cộng. Nó mang lại một cảm xúc tốt hơn so với phong cách hạng A mà các bạn thường thấy. Về phần vô lăng, thiết kế rất đẹp, nhưng rất tiếc là không thể nào tránh được khỏi những cái cảm xúc của những chiếc xe giá rẻ phổ thông nói chung. Mặc dù vô lăng của Ray thì có mức độ điều tiết đấy, các bạn đi chậm thì nó tương đối nhẹ và đi nhanh lên thì độ nặng của nó cũng tương đối. Rồi khi mà các bạn đánh lái ra xa khu vực trung tâm ấy, thì cái mức độ căng của nó cũng rất tốt. Nhưng rất tiếc là cái khoảng bỏ lỡ ở chính giữa thì lại khá lớn. Đôi khi chúng ta có những cái pha đánh lái với Ray ở trên cao tốc, ở vận tốc cao ấy, nó không thực sự thể hiện được mức độ truyền đạt, nó không thực sự kết nối người lái với thân xe. Và bởi thế thì với chiếc Toyota Ray các bạn chạy trong phố đánh lái nhiều, luồn lách liên tục, một cảm xúc rất tốt nó sẽ được thể hiện ở trên vô lăng. Nhưng khi đi chơi cao tốc thì không, rất đáng tiếc cho Toyota Ray ở điểm này. Nếu bạn đã đọc kỹ title của video này thì chúng tôi gọi Ray là một chiếc xe thuộc diện đảo lộn giá trị phân khúc. Thật là khó có thể tin được một chiếc Toyota nhập khẩu giá 527 triệu mà lại có hàng loạt những trang bị rất tốt như là lẫy chuyển số, màn hình giải trí cỡ lớn tới 9 inch, đèn tự động, cảm biến khoảng cách trước sau, cảnh báo điểm mù và cảnh báo phương tiện cắt ngang phía sau. Và với mức giá này thì Toyota Ray là một lựa chọn khá hợp lý trong phân khúc dành cho những bạn lần đầu sở hữu xe mà lại muốn một chiếc xe trẻ trung, gầm cao và nhập khẩu nguyên chiếc. Có thể nói, Toyota Ray là một chiếc xe hội tụ gần như là đầy đủ tất cả những yếu tố mà một người Việt yêu cầu ở một chiếc xe đô thị, nhỏ gọn và có tính thực tế cao. Ở tầm tiền của Ray thì chúng tôi không có một kỳ vọng nào với một giá trị cao hơn. Không có một mẫu xe nào được gọi là hoàn hảo và cũng không có một mẫu xe nào là hơn hoàn toàn mặt bằng phân khúc. Và ở thời điểm vào cuối năm 2021, Toyota Ray xứng đáng là một cái tên, một chiếc xe hấp dẫn hàng đầu thị trường. Và cảm ơn các bạn đã dành thời gian để đồng hành cùng với Gear Up. Đừng quên mỗi like và share của các bạn đều mang tới cho chúng tôi những giá trị lớn hơn rất nhiều những gì mà các bạn có thể tưởng tượng được.